Nắng nóng ập tới phòng ngủ, chỉ vì tôi không cho con trai chơi game. Nó nhẫn tâm khóa tôi ngoài ban công. Nhiệt độ ngoài trời đã lên tới 60 độ. Đến cuối cùng tôi kiệt sức vì thiếu nước, mà vẫn không thoát khỏi ban công ấy. Sống lại, tôi quyết định từ bỏ thằng nhóc vô ơn này. Một mình sống sót trong ngày tận thế. Mẹ, con chơi nốt ván này rồi làm bài tập. Con cứ chơi đi, từ giờ trở đi. Mẹ sẽ không quản con nữa. Tốt nhất là con đã lớn khôn rồi. Chẳng cần mẹ phải lo nữa. Tôi liếc nhìn ngày tháng. Ngày 22 tháng 6, một tuần trước khi tôi cãi nhau với Vương Truyền Chí. Tôi chẳng buồn để ý nó thêm. Quay ra ngoài, chạy thẳng tới ngân hàng kiểm tra số dư. Tôi là con nhà giàu chính gốc, một phú nhị đại thứ thiệt. Hồi kết hôn với bố Vương Truyền Chí, ba mẹ tôi đã không ủng hộ đám cưới này. Nhưng tôi khăng khăng chọn Vương Tư Thông. Ba mẹ chẳng biết làm sao. Cuối cùng chỉ chuyển cho tôi 10 triệu, thậm chí không đến dự đám cưới. Nhiều năm qua, tôi vì giận dỗi mà chẳng liên lạc với ba mẹ. Đến ngân hàng tôi mới phát hiện, số tiền trong thẻ tôi đã bị chuyển hết sang một tài khoản lạ từ lúc nào. Thậm chí chỉ để lại cho tôi chút tiền lẻ. Ông trời cho tôi cơ hội làm lại. Tôi phải sống thật tốt với những người yêu thương mình. Ba mẹ, con nhớ ba mẹ quá. Sao thế con gái nhỏ? Có phải thằng Vương Tư Thông bắt nạt con không? Tôi kể hết chuyện kiếp trước cho ba mẹ nghe. Nước mắt cứ thế tuôn rơi không ngừng. Ba mẹ, con biết chuyện này nghe kỳ lạ lắm. Nhưng ba mẹ phải tin con. Một tuần nữa thôi, nhiệt độ sẽ tăng vọt. Chỉ trong chớp mắt đã lên tới 70 độ. Ngoài trời chẳng thể chịu nổi. Rồi sau đó là hạn hán lớn. Ban đầu, mọi người còn sống sót nhờ lương thực dự trữ. Đến sau này, nhiều người ra ngoài tìm đồ ăn, đều bị nắng nóng làm kiệt sức ngay trên đường. Chúng ta phải chuẩn bị ngay bây giờ. Đón ngày tận thế sắp đến. Ba tôi phản ứng rất nhanh nhẹn. Nghe tôi nói xong liền bắt tay vào chuẩn bị. Mẹ tôi thì lập tức ra ngoài gom đồ dự trữ. Đợi mọi thứ xong xuôi, tôi về nhà để tính sổ với Vương Tư Thông. Khi tôi bước vào nhà, cả nhà ba người họ đang vui vẻ quây quần. Vừa ăn tối xong xuôi, tôi chẳng thèm để ý đến họ. Đi thẳng vào phòng thu dọn đồ đạc. Cô lại giở trò gì nữa đây? Nó là con cô. Sao cô không nhường nó một chút? Truyền Chí kể hết với tôi rồi. Sáng nay cô dậy đã kỳ kỳ lạ lạ. Đến cơm cũng chẳng nấu cho nó. Vương Truyền Chí cũng là con anh. Đừng đổ hết chuyện dạy con lên đầu tôi. Vương Tư Thông bị tôi nói cho cứng họng, giận tím mặt, định giơ tay lên với tôi. Tôi lùi lại một bước, đi thẳng vào vấn đề. Hôm nay ba mẹ tôi liên lạc với tôi. Ba mẹ cô tìm cô làm gì? Tất nhiên là đón tôi về làm con gái họ chứ sao. Tôi mãi mãi là người thừa kế tập đoàn Vương Thị. Tất cả tiền của họ rồi sẽ là của tôi. Vương Tư Thông nghe xong, ngồi xuống mép giường, ra vẻ dịu dàng. Nhìn tôi với ánh mắt nịnh nọt. Vợ yêu, thế sao em lại thu dọn đồ? Ba mẹ nhớ tôi, muốn tôi về nhà ở. Hôm nay tôi với mẹ đi dạo phố. Sao lại báo thẻ tôi không đủ tiền? Tôi đi ngân hàng kiểm tra. Sao tiền lại chạy hết sang tài khoản anh? Tiền của em chẳng phải của tôi sao? Tôi lấy tiền của mình thì có gì sai? Tôi sợ em cầm nhiều tiền quá làm mất thôi. Chồng yêu, ba tôi bảo công ty đang giao cho ông ấy một dự án lớn. Ngân hàng chuyển tiền hơi chậm. Muốn mượn vài triệu bên tôi dùng tạm. Đợi ngân hàng chuyển xong, ông ấy sẽ trả lại gấp đôi. Vương Tư Thông nghe xong mắt sáng rực. Chẳng nói chẳng rằng chuyển tiền lại cho tôi ngay. Vương Truyền Chí thấy tôi định đi, đứng ở khung cửa nhìn tôi chằm chằm. Cuối cùng mẹ cũng biết, mình là người vô dụng nhất nhà rồi hả? Tốt nhất sau này đừng quay lại nữa. Sao con dám nói với mẹ thế hả?
Trước kia Vương Truyền Chí hay mỉa mai tôi. Vương Tư Thông chẳng bao giờ nổi giận với nó cả. Con yên tâm, mẹ đã nói. Từ nay mẹ chẳng quản con nữa. Bao gồm cả tiền của mẹ, con đừng hòng được đồng nào. Con thích gọi ai, là mẹ thì cứ gọi. Nhưng tôi không phải mẹ con, mẹ nghĩ tôi thèm tiền của mẹ chắc. Vương Truyền Chí chưa nói hết câu, đã bị Vương Tư Thông cắt lời. Anh ta thẳng tay tát nó một cái thật mạnh. Sao dám nói với mẹ mày thế hả? Sao tự nhiên bố lại bênh bà này vậy? Tôi ghét cả hai người. Vợ yêu, em cứ ở nhà ba mẹ vài ngày. Về sớm nhé. Anh với con sẽ nhớ em lắm. Tôi gật đầu qua loa cho có. Chẳng buồn để ý cái kiểu nịnh nọt của Vương Tư Thông. Quay người về thẳng nhà ba mẹ. Mấy ngày sau, chúng tôi gia cố lại nhà cửa. Lại tích trữ thêm thuốc men và đồ dùng. Ngày cuối cùng trước khi nắng nóng tận thế tới, tôi quyết định ghé qua nhà Vương Tư Thông một lần. Vừa bước vào cửa, đã thấy bàn đầy hộp đồ ăn ngoài. Mùi đồ ăn hỏng sộc thẳng vào mũi. Dù vậy, họ chẳng có ý định dọn đống rác này đi. Gì vậy? Nghĩ thông rồi à? Quyết định về rồi hả? Đống rác trên bàn là quà chào mừng tôi tặng cô đấy. Dọn sạch đi. Đừng quên nấu cho tôi bữa ngon nhé. Tôi muốn ăn bò sốt đậu hũ. Loại cay cay. Con trai, mẹ mấy ngày về nhà cũng suy nghĩ lại. Thấy mình nên cho con chút không gian tự do. Mẹ giờ chuyển cho con 20.000 qua WeChat. Con ra ngoài chơi với bạn đi nhé. Nghe bảo trung tâm thương mại mới mở tiệm game siêu to. Mẹ tốt thế thật à? Tôi gật đầu chắc nịch. Nhanh tay chuyển tiền vào thẻ Vương Truyền Chí. Nó cầm tiền tung tăng chạy ra ngoài ngay. Tôi lập tức gọi thợ đến lắp camera. Chụp cái camera phủ kín nhà, không chừa góc chết. Nhân lúc chưa ai về, tôi gom ít đồ cá nhân của mình. Rời đi chẳng chút luyến tiếc. Về nhà ba mẹ, tôi thiếp đi lúc nào không hay. Đến khi tỉnh lại, tôi bị nóng đến tỉnh người. Kéo rèm ra nhìn. Thấy mặt đường ngoài kia, bốc hơi mù mịt. Bầu trời xanh một cách kỳ lạ. Mẹ tôi vì trời quá nóng, làm món bún gạo mát lạnh cho tôi với ba. Ăn xong bữa ngon lành, tôi mở camera lên, muốn xem tình hình nhà Vương Tư Thông. Sao nhà chẳng còn đồ ăn gì vậy? Mẹ suốt ngày cho tụi con ăn đồ ngoài. Sao không mua gì bỏ tủ lạnh? Chán quá, ra ngoài mua hay gọi đồ ăn là được chứ gì. Ngoài kia gần 70 độ rồi. Gọi đồ ăn chẳng ai nhận đơn đâu. Ra ngoài vài giây là ngất xỉu giữa đường luôn. Thế thì gọi mẹ con về không phải xong sao? Mẹ chắc chắn không để con đói đâu. Lời Vương Truyền Chí như đánh thức Vương Tư Thông. Anh ta vội lấy điện thoại gọi ngay cho tôi. Vợ yêu, bao giờ em về vậy? Truyền Chí thèm cơm em nấu rồi. Truyền Chí thèm cơm tôi nấu à? Thế bảo nó qua nhà tôi ăn đi. Trời nóng thế này, con đi lại bất tiện lắm. Anh có xe mà. Anh lái xe về đây được không? Vương Tư Thông nói mọi chuyện cứ như hiển nhiên lắm. Nếu là kiếp trước, tôi chắc đã vì thương con, chạy về làm âu xin cho họ rồi. Huống chi nhà họ còn lạnh lùng như vậy. Dù tôi không kiệt sức ngoài ban công, cũng sẽ kiệt sức trong căn phòng nóng gian một ngày nào đó. Tôi lái xe về thì đâu còn nóng nữa. Dù sao Vương Truyền Chí ngày thường chỉ thích bố nó thôi. Vậy thì anh chịu khó mua rau nấu cơm cho con nhé. Ngày thứ ba của nắng nóng tận thế. 12 giờ trưa. Nhiệt độ ngoài trời lên tới 100 độ. Nóng đến mức làm người ta ngất xỉu luôn. Tôi rảnh rỗi chẳng biết làm gì, lại mở camera nhà Vương Tư Thông lên xem. Tinh thần hai bố con họ không còn như trước nữa. Nhưng trong nhà ít ra vẫn còn khá khá nước. Vương Tư Thông nằm bẹp dí cạnh chậu nước. Nóng quá chịu không nổi thì liếm một ngụm nước trong chậu. Còn Vương Truyền Chí thì ngồi hẳn vào thùng nước.
ngâm cả người trong đó cho mát. Vương Tư Thông chẳng biết nghĩ gì, lấy điện thoại bấm bấm vài cái. Chẳng mấy chốc chuông video reo lên. Vợ yêu, truyền trí bảo nó nhớ mẹ rồi. Em xem bố con anh giờ thảm thế nào đây này. Tôi chẳng quan tâm Vương Tư Thông giả vợ đáng thương ra sao. Đầu tiên xoay camera về phía tường. Phòng tôi lắp tới 3 cái máy lạnh. Cái nào cũng để 18 độ mát rượi. Vợ yêu, sao bên em lại có điện vậy?